Chân nguyên tiếng ấy thân quen từ thuở hồng hoang. Chân nguyên bóng dáng song sinh từ cõi địa đàng, mãi theo hoa đốm hư không chìm trong biển tối mênh mông. Từ ấy ta quên đường về, ta quên đường về chân nguyên ơi. Chân nguyên chẳng cách không gian và chẳng thời gian. Chân nguyên người vẫn chung chinh chờ ta trở về, mãi mê trong chốn trần lao, chìm trong thinh sắc xôn xao. Từ ấy ta quên đường về, ta quên đường về chân nguyên ơi. Chùa vang vọng từ xa, sớm khuya như dục lòng ta trở về nơi quê nhà. Cuộc đời như khói như sương, mà người sao mãi vẫn vương. Mê lầm nên đau thương chấm luất mãi. Tiếng tựa mãi thương vang, đường đi trải ánh nắng vàng. Trở về an trú chân nguyên, cuộc đời thôi hết đạo điên. Tâm thường như không chân Viện chủ Thiền viện Phổ Môn. Kính bạch quý thầy giác ngộ, 18 năm qua, nhờ gợi giác, tình thương và dịu dàng của hai thầy, chúng con được quý thầy từng bước soi đường chỉ lối. Nên giờ đây, chúng con tin chắc rằng chỉ có giác ngộ mới giải thoát vô minh tham ái và sân hận. Với niềm tin đó, hiện nay đã có người sư cô từ các quốc gia trên thế giới đã theo hai thầy xuất gia cầu giác ngộ. Và gần đây nhất, đầu năm 2019, hai thầy đã đưa một vị hòa thượng ở Việt Nam và hai sư cô ở Thiền viện Phổ Môn thể nhập vào thế giới giác ngộ, nơi thanh thang, thanh tịnh, rõ ràng thường biết, không còn khổ đau sinh tử luân hồi. Chân nguyên cuộc đời thôi hết đạo
chúng, hôm nay là rằm Thượng Nguyên năm 2019. Chúng tôi rất là vui được đón tất cả quý vị về đây tham dự lễ rằm Thượng Nguyên, đốt nến để thắp lên cái tuệ giác trong mỗi người. Kính thưa quý vị, hồi nãy giờ quý vị có nghe quý sư cô gọi là thầy giác ngộ phổ môn. Nghe chữ đó thấy lạ không? Có lạ không quý vị? Lạ phải không? Quý vị nghĩ là quý vị đến đây là mong thầy đưa mình về để thế giới giác ngộ. Thầy đưa trò đến thế giới giác ngộ thì thầy phải gì? Thầy phải gì mới đưa trò tới thế giới giác ngộ? Thầy phải giác ngộ thì mới đưa trò đến giác ngộ. Chứ nếu mà thầy thấy cái gì ngộ để giác thì đưa trò đến đâu? Đưa trò đến giác ngộ được không? Thì cũng đưa trò đến cái chỗ thấy cái gì ngộ thì giác, phải không? Vậy thì đệ tử muốn theo thầy để mong được giác ngộ thì thầy là ai mà đưa đệ tử tới giác ngộ? Hôm nay quý vị muốn biết không? Muốn biết không? Muốn phải không? Thường thì quý vị hay nghe nói rằng bậc giác ngộ thì không nói mình giác ngộ, mà nếu không nói giác ngộ thì cũng chẳng ai biết đó là bậc giác ngộ. Thành ra nên nói hay không nên nói? Ai nên nói giơ tay? Chắc hầu như là giơ tay nên nói, phải không? Nhưng mà nói thì cứ nói, tin hay không thì sao? Tùy mỗi người, phải không quý vị? Nhưng mà nói còn hơn là để quý vị tự đoán, phải không quý vị? Cái đoán mới là gì? Rất là nguy hiểm. Mỗi người đoán một kiểu, tạo thành một sự hiểu lầm rất là nhiều. Quý vị biết là mấy quý sư cô hay thiền sinh thì xưa nay cũng thường nói về thầy phổ môn, thầy suối từ, những bậc thầy giác ngộ, là bởi vì họ là những người đã từng theo quý thầy nhiều năm tháng tu học và trải nghiệm. Có người đã theo 20 năm, 18 năm, 15 năm, 10 năm, 5 năm và một năm. Họ là những người trải nghiệm, họ là những người thay đổi cuộc đời của họ, cho nên họ có niềm tin rất là mạnh để đi theo chúng tôi. Và họ là người có niềm tin để giới thiệu tất cả mọi người về đây để gặp chúng tôi. Tuy nhiên, những tiếng nói từ quý vị nói ra, hầu như mọi người cũng muốn nghe được tiếng nói từ chúng tôi nói ra, phải không quý vị? Tiếng nói từ học trò nói ra, nhưng mà đúng ra tiếng nói từ học trò là cũng là chắc không quý vị? Chắc không? Tiếng nói từ học trò chắc không? Cũng chắc chứ, là tại vì nếu như họ không trải nghiệm, họ không hiểu, họ không tin, họ không thể nhập thì họ sẽ không theo, họ sẽ không nói. Nhưng mà ngày hôm nay mà sở dĩ chúng tôi muốn chia sẻ cho quý vị thì trước tiên cho quý vị thấy vài điều quan trọng nó xảy ra trong cái cuộc đời của chúng tôi, từ lúc chào đời, trăn trở, thao thức, giác ngộ, độ sanh và cho tới ngày hôm nay. Bây giờ quý vị nhìn thử nha,
không thể nhập vào cái thế giới giác ngộ tại Việt Nam, mà lại ở xứ người, ở ngay trên cái ở Thái Lan, nói chung là ở nước ngoài, phải không? Đó là một điều lạ, không phải ở Việt Nam mà là ở nước ngoài. Đó là một cái điều lạ thứ nhất. Điều lạ thứ hai là cái người đệ tử đầu tiên mà theo chúng tôi đi xuất gia, quý vị biết là ai không? Là ai? Là sư cô Phổ Nguyện, người gì? Người Mỹ. Đây, sư cô Phổ Nguyện. Sư cô Phổ Nguyện đứng lên cho đại chúng nhìn sư cô Phổ Nguyện. Và một cái đặc biệt kế tiếp nữa đó là cái người mà được chúng tôi đưa vào thể nhập thế giới giác ngộ là ai, quý vị biết không? Là sư cô người Ấn Độ, sư cô Phổ Niệm. Xin sư cô Phổ Niệm. Đây là sư cô Ấn Độ. Thì sit down. Đây là một cái điều, những cái dấu mốc quan trọng chúng ta sẽ nhìn. Tất cả cái gì trên cuộc đời này nó đã có nhân duyên. Tại vì con mắt thường chúng ta không hiểu được, chúng ta không thấy được, cho nên chúng ta sanh những cái nghi ngờ. Quý vị biết cái vị mà thể nhập thế giới giác ngộ giải thoát sanh tử đầu tiên sáng lập ra đạo Phật là ai biết không? Là ai? Hả? Ai quý vị? Phật Thích Ca Mâu Ni. Sakyamuni Buddha, Thái tử Tất Đạt Đa. Người gì quý vị? Người Ấn Độ. Người Ấn Độ nha quý vị. Thì bây giờ ngày hôm nay cái người là người trở lại theo chúng tôi là người Ấn Độ. Tại sao? Nếu chúng ta nói về dân tộc, chúng ta lấy dân tộc mà so sánh thì ba người này có đâu cùng một dân tộc, đúng chưa? Đây là người Việt, đây là người Mỹ, đây là người Ấn Độ, không liên quan gì đến nhau hết, đúng chưa? Rồi thêm nữa, ba người này nếu đứng về tôn giáo thì ba tôn giáo khác nhau. Đây là Phật giáo, đây là Thiên Chúa giáo và đây là Ấn giáo, đúng chưa? Ba tôn giáo. Quý vị thấy nó lạ chưa? Bắt đầu chúng ta từ từ chúng ta nhìn ra tại sao, cái gì mà để gặp lại một nơi, cái gì hả? Cái gì mà để gặp lại nhau? Cái chỗ này rất là quan trọng. Đây là những người, quý vị sẽ biết họ là những người như sư cô Phổ Niệm là cô là Ấn giáo, mà dòng là dòng gì? Dòng dõi của Bà La Môn, một trong bốn giai cấp cao nhất của Ấn Độ là Bà La Môn, một người rất là thành công trong xã hội. Nhưng mà tại sao lại cuối cùng đi theo chúng tôi để làm gì? Vì cái gì mà theo chúng tôi? Sư cô Phổ Nguyện là người Mỹ, sanh ra được một gia đình rất là thành đạt. Cha là bác sĩ, gia đình đều là thành đạt hết. Cô là chuẩn bị học tiến sĩ, cuối cùng buông hết đi theo chúng tôi. Mà đi ngay cái lúc mà chúng tôi vòng quanh thế giới để đi tầm sư, để tìm lại cái chốn về giác ngộ đó, thì cô là cái người đi theo. Và cuối cùng khi chúng tôi thể nhập vào cái thế giới giác ngộ, cô là người chứng kiến, cô là người thấy rõ được cái sự khác biệt của một người khi chưa thể nhập vào thế giới giác ngộ và người sau khi thể nhập vào thế giới giác ngộ. Và cách đây đã trên 20 năm rồi quý vị. Và cô theo chúng tôi cho tới
tới ngày hôm nay, đó là đệ tử đầu tiên. Thì như vậy chúng ta nhìn cái lạ là không phải người Việt Nam trước, thấy không? Không phải là người Việt Nam theo đầu tiên. Cái lạ là người Ấn. Mà người Ấn thì nó đã có được lịch sử, chúng ta biết rồi, là có Thái tử Tất Đạt Đa là Đức Phật Thích Ca Mâu Ni. Cho vài cái hình ảnh đó để cho quý vị thấy rằng là cái gì để chúng ta gặp được nhau mà không có liên quan tới văn hóa, tôn giáo, màu da, chủng tộc. Phải không? Hoàn toàn không liên quan tới. Vậy cái gì mà để có thể không liên quan tới tất cả tôn giáo, văn hóa, màu da, chủng tộc mà có thể gặp nhau? Chốn về. Là cái đó là cái gì? Đó là cái chốn về giác ngộ. Đây chúng ta bắt đầu mở lại cái chỗ chốn về giác ngộ. Chốn về giác ngộ là cái gì? Quý vị biết tất cả chúng ta đến cuộc đời này ai cũng có cái nhân duyên, đến bằng nghiệp hay đến bằng nguyện. Không có gì mà tự nhiên hết, tất cả đều là có nhân duyên. Chỉ có con mắt phàm chúng ta không nhìn thấy được thôi. Còn tất cả cái gì mà xảy ra trong cuộc đời này đều có nhân duyên. Chúng tôi cho một cái ví dụ để quý vị cảm nhận được chúng tôi đến từ đâu nha. Quý vị thường thấy ở trong Phật giáo mình có cái biểu tượng hoa sen mà mọc lên ở trong bùn ha. Nếu mà người nào mà là Phật tử á, là rất là thấu triệt cái điều này. Thì quý vị biết lấy cái biểu tượng đó chúng ta giải thích để cho quý vị dễ hiểu. Khi chúng tôi có mặt trên cái cuộc đời này lúc còn rất là nhỏ, đã biết mình là gì? Mình là sen, biết rất là rõ, nhưng đang ở trong bùn. Tại vì khi sanh vào cái cõi đời này là cõi gì? Cõi bùn lầy, thấy không? Bùn lầy có nghĩa là cái cõi của vô cùng tham ái và sân hận. Nhưng mà tự trong thẳm sâu khi còn nhỏ đã biết mình là sen, biết rất là rõ sen, và biết rất là rõ sen nó như thế nào, rất là rõ. Trong tâm lúc nào cũng cảm thấy được là cái sự thanh thang, thông dong, tự tại, rộng rang, thảnh thơi, đầy tình thương và trí tuệ. Trong người lúc nào cũng có cái cảm giác đấy. Nhưng mà mình đang sanh ra trong bùn. Cho nên làm sao đã bước vô cái bùn này rồi thì phải một lần nữa phải cho nở hoa. Thì từ đó là chúng tôi bắt đầu cứ trăn trở làm sao cho sen được nở hoa. Thao thức trăn trở ngày đêm khi còn rất là nhỏ. Và mình nhìn thấy chung quanh hoặc mọi người đang lặng hợp ở trong bùn, buồn vui giận hờn thương ghét ở trong bùn, mình biết. Nhưng mà trong lòng mình chỉ nói rằng là phải nở sen thì mình mới cứu được chúng sanh. Từ nhỏ nó có cái tâm trạng đó rồi, phải nở sen mới cứu được chúng sanh. Còn bây giờ mà bước vô trong bùn không cứu được, nhưng mà không thể là bùn giống như tất cả chúng sanh. Cho nên từ thuở nhỏ đã chứng kiến những người gọi là người địa vị, người giàu sang, người có đầy đủ tình yêu, đầy đủ tiền bạc, nhưng không bao giờ hạnh phúc, bởi vì đã sanh ra trong bùn. Người giàu cũng khóc, từ nhỏ đã thấy cái điều đó. Cho nên ngày đêm chúng tôi chỉ cần thao thức trăn trở làm sao để cho bùn, để cho hoa sen nó được nở ra khỏi bùn. Và quý vị biết, khi mà chúng tôi còn nhỏ, sống không giống như những đứa trẻ bình thường. Những đứa trẻ bình thường là vui đùa, hạnh phúc ở trong bùn. Chúng tôi không vào trong đó được. Chúng tôi cứ ngày đêm trăn trở thao thức và làm sao cho mong cho sen được nở. Và chúng tôi tin chắc rằng là sen sẽ nở hoa. Trong người mình nó có một cái niềm tin rất là mạnh và một cái thôi thúc rất là mạnh để mà từng ngày mình lớn lên như vậy.
Mà quý vị biết lúc đó chúng tôi chưa có biết được về cuộc đời của Đức Phật. Mãi tới năm 11 tuổi có một cái nhân duyên đọc được cuộc đời của Đức Phật thì mới thấy được rằng cái người này nè giống hệt như là cái mà muốn tìm. Cái sự trăn trở của người này, cái sự thao thức của người này, cái sự đi tìm kiếm của người này sao giống như là cái trăn trở, cái thao thức và cái tìm kiếm của mình. Từ đó bắt đầu mình có thêm một cái niềm tin và sức mạnh để đi tới. Có nghĩa là cái người này đã tìm ra rồi, đã nở sen rồi, thì mình sẽ được nở sen. Và từ đó là phát tâm đi xuất gia. Quý vị theo kịp không? Quý vị theo kịp câu chuyện không? Nói như vậy cho quý vị dễ hiểu nha, chứ còn nhiều khi nói cái kia quý vị mơ màng, quý vị khó hiểu nha. Nhưng mà quý vị biết năm chúng tôi 13 tuổi thì cũng có một cái nhân duyên gặp được trong một cái buổi trai tâm rất là đông tăng ni, mấy trăm tăng ni, thì chúng tôi gặp một cái vị ni sư có một cái đời sống rất là thanh thoát, thanh tịnh, nhẹ nhàng lắm. Thì tự nhiên trong lòng mình muốn cái đó rồi, trong lòng mình muốn đỡ sen, mà mình gặp cái người nào có cái năng lượng của hoa sen á, thì mình sao? Mình hút được lại, mình muốn tới gần. Thì khi tới gần mình xin ni sư cho đi xuất gia, đi lên thiền tự. Sau đó rồi thích lắm, ni sư mới nói rằng con còn nhỏ lắm, không có cho đi, đợi 18 tuổi mới đi, sợ mình 37, 21 ngày á mình đi về. Thì quý vị biết từ 13 đến 18, cái thao thức mà mình nở sen nó lúc nào cũng nung nấu trong người của mình hết. Sự đời xảy ra như vậy không hề ảnh hưởng tới mình. Chưa bao giờ mình biết bước vào cuộc đời để chơi như chúng bạn. Không có quan trọng ăn, không quan trọng mặc, không quan trọng chơi, không quan trọng cái gì trên thế gian này hết. Chỉ một lòng làm sao mong một ngày được nở hoa sen. Và chờ đợi, tại vì thầy nói, ni sư nói rằng là phải 18 tuổi học xong cấp 3 rồi mới cho đi tu. Nghe lời ni sư phải về đi học, nhưng mà lúc nào có cơ hội là đi lên thiền tự, và lúc nào cũng trăn trở làm sao lên nở sen. Đúng 18 tuổi vừa học xong cấp 3 thì được chính thức xuất gia. Thì quý vị biết khi mà xuất gia rất là mừng là bởi vì mình biết rằng là cơ hội nở sen đã đến rồi. Nhưng mà đâu có phải dễ đâu quý vị. Đến khi vào tu, vào trường học, mình học Phật Pháp, mình hiểu Phật Pháp, mình hành Phật Pháp, tất cả cái gì mà Đức Phật dạy là chúng tôi thực hành rất là nghiêm mật. Tất cả cái gì mà Phật tử hoặc là tăng ni mà tu hành miên mật như thế nào đó, thì chúng tôi sẽ làm như thế đó, mà có thể làm hơn cái đó nữa. Tu này tu đi. Nếu quý vị nói quý vị niệm Phật tới đâu thì chúng tôi sẽ niệm hơn quý vị nữa. Quý vị trì chú tới đâu thì chúng tôi cũng trì chú hơn quý vị. Quý vị tụng kinh tới đâu thì chúng tôi cũng tụng hơn quý vị. Tại vì ngày đêm có làm chuyện đó, tôi có làm chuyện gì đâu. Mà quý vị ngồi thiền tới đâu thì chúng tôi cũng ngồi hơn quý vị. Mà quý vị nghiên cứu kinh luật luận tới đâu thì chúng tôi cũng nghiên cứu hơn quý vị. Bởi vì quý vị còn bị chi phối bởi gia đình, cuộc sống. Chúng tôi không bị chi phối, chỉ làm một chuyện đó thôi. Cho nên cái sự miên mật nó rất là miên mật, phải không? Nhưng trải qua bao nhiêu năm thực tập tu học công phu, nhưng mà sen vẫn gì? Chưa nở, nóng nở. Thì lúc đó chúng tôi năm 94 chúng tôi đi qua, được gia đình đưa qua nước ngoài. Thì khi qua nước ngoài cũng vậy, những cái thao thức trăn trở muốn làm sao cho sen nở là bởi vì quý vị biết trong người của chúng tôi có một cái trạng thái là khi bắt đầu biết về cuộc đời Đức Phật đó quý vị, là tự nhiên cái trí tuệ của Đức Phật đó, mình nghe tới đâu là mình cảm thấy nó gần gũi tới đó. Cái khả năng mà khai mở điểm hóa của Phật tới đâu, mình nghe tới đâu là tự nhiên mình cảm thấy như là gần lắm, không có xa. Nó giống như là ở bên cạnh vậy, nó là một với mình vậy.
Rồi cái sự xả bỏ của Thái tử Tất Đạt Đa mà khi đi tu á, mình nghe mình cũng thấy rất là bình thường, mình cũng vậy đó. Rồi cái sự trăn trở thao thức tầm sư học đạo của Thái tử Tất Đạt Đa, mình nghe mình cũng cảm thấy nó rất là gần gũi. Trong đời của chúng tôi là cái người mà chúng tôi gần gũi nhất là Đức Phật Thích Ca Mâu Ni. Gần lắm quý vị, nhưng mà lại không thấy gần gũi chúng sanh, mà gần gũi cái vị đó. Và cái vị thứ hai mà chúng tôi thấy gần gũi nhất là Quán Thế Âm. Khi mà chúng tôi, lúc đó chúng tôi mỗi lần nghe tới Quán Thế Âm là mình thấy rằng nó một tình thương bao la vô bờ bến. Không phải nói cái tướng Quán Thế Âm, hay là không phải tướng của Phật, mà nói tới cái tâm lượng bao la từ bi vô lượng cứu chúng sanh đó, nó không giới hạn, nó không ngần né. Và có thể đi vào cuộc đời này than cùng ngõ ngách gì để làm sao đưa thương chúng sanh và cứu chúng sanh, thì chúng tôi cũng thấy rất là gần gũi với cái hình ảnh của Quán Thế Âm. Một cái hình ảnh đại diện cái trí tuệ siêu việt là Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, và một cái hình ảnh đại diện cho từ bi vô lượng là Quán Thế Âm Bồ Tát. Thì tự nhiên từ khi mà chúng tôi bắt đầu ý thức được là có hai vị đó, thì tự nhiên cuộc đời của chúng tôi rất là gần gũi và gắn liền với cái trí tuệ và cái từ bi của hai vị đó. Và trong người lúc nào cũng có cái cảm giác nha, nó lạ lắm. Lúc đó mình chưa có trở về đó, mình có cảm giác là nếu một ngày nào đó mình nỡ xem thì mình sẽ làm việc như Thích Ca và như Quan Âm. Không biết trong người lúc nào nó có cái cảm giác đó quý vị. Và mình muốn làm cái việc đó, mình rất là muốn làm cái việc đó, bởi vì mình thấy chúng sanh quá đau khổ. Mà Đức Phật thì bây giờ Đức Phật Thích Ca thì đã nhập Niết Bàn rồi. Quan Âm thì cũng chỉ là một cái cổ tích thôi, chuyện Phật ở trong quá khứ thôi. Hiện nay cần phải có những người đỡ xem để cứu chúng sanh. Cho nên chính cái đó nó làm thôi thúc chúng tôi rất là mạnh để phải tiếp tục đứng lên, để làm sao trăn trở thao thức đi tìm người giúp cho mình đỡ xem. Thì qua bên Mỹ thì quý vị biết rằng là Chư Tôn Đức Tăng Ni khuyến khích chúng tôi vào trường đại học, cứ nghĩ rằng là ở trong trường đại học thì sẽ có cái môn Phật học đó. Thì hy vọng mình sẽ ở trong đó mình có thể nương vào những cái sự khai thị ở trong kinh đó, mình có thể đỡ xem. Đồng thời là nếu sau này mình đã ở Mỹ rồi, mà nếu sau này muốn đi đâu phải có tiếng Anh, cho nên là vào trường học để nó có thể thực hiện hai cái điều đó, thì chúng tôi nghe và chúng tôi đồng ý bước vào trường đại học. Thì quý vị biết mà, đi học chỉ vì muốn nỡ xem thôi, mà phải tốn tới 5 năm rưỡi là bởi vì lên cái ngành cao học mới đụng vào cái môn tôn giáo tỷ giáo. Thì quý vị cứ nghĩ mỗi ngày mà chúng tôi vô trường học á, học từng cái môn toán, lý, hóa, văn, sử, địa, nói chung cảm giác là sao? Nó không có dính líu gì tới mình hết. Nhưng mà phải gì? Phải học để nó đi qua tới cái ngành vô cao học thì mới học được cái môn đó. Nhưng mà trải qua những cái thời gian như vậy thì cái sự thôi thúc trong lòng cũng vẫn mạnh lắm. Cho đến khi chúng tôi học xong cao học là ngành tôn giáo tỷ giáo, học tất cả các tôn giáo trên thế giới, trải nghiệm rất là nhiều, nhưng cuối cùng xem vẫn gì? Chưa nở. Nó nở. Nó nở xem. Mà cái thấy rằng là mình bỏ nhiều thứ vô quá, mình bỏ rất là nhiều thứ vô. Bây giờ bỏ nhiều thứ mà xem nó vẫn không nở. Thì quý vị nghĩ sao? Ngồi yên được không? Quý vị nghĩ cái cảm giác đó mình sống như thế nào? Nếu mà một người có cái trăn trở như vậy, thao thức như vậy, đi tìm như vậy mà xem nó không nở, thì quý vị nghĩ sao? Làm gì? Chán không? Cũng có chán chứ. Có nhiều khi cảm thấy gì? Thấy nó vô vọng quá. Nhưng mà bây giờ làm gì? Quý vị nghĩ không lẽ biến thành buồn? Không có rồi. Chắc chắn là không thể. Không thể gì? Không thể thành buồn rồi. Mình rất là rõ ràng đâu là buồn, đâu là sen rồi, thì chắc chắn không thể nào thành buồn được hết. Trời ơi, sao lúc này, tại lúc đó là chúng tôi là đã ra cao học rồi. Nếu mà đứng vào thế gian là địa vị rất là cao, rồi được
thường là đã đứng trước giảng cả 100.000 người rồi, Phật tử rất là đông. Mà ở trong trường đại học là mời mình vô giảng nữa, thì mọi người nghĩ rằng mình mà ở trong cái địa vị như vậy là sao? Là ngon lành rồi, tu gì nữa thì tu, cứ tiếp tục tu đi, cái tu gì nữa, phải không? Nhưng mà đối với chúng tôi đó cũng là gì? Đó cũng là gì? Đó là gì quý vị? Đó vẫn là buồn. Hiểu không? Đó vẫn là buồn. Trong nội tâm vẫn thao thức vấn đề xem. Bởi vì chúng tôi đã có cái trải nghiệm như thế nào là xem, và biết rất rõ là xem là như thế nào. Cho nên những cái đó đều là biết buồn, không có ảnh hưởng đến chúng tôi. Thì quý vị biết, cuối cùng chúng tôi bỏ tất cả hết, dùng hết tất cả bằng cấp, ngay cả cái gọi là tu sĩ này, ngay cả cái gọi là tu sĩ. Tại vì tu sĩ mà không nở xem thì cũng là tu sĩ gì? Tu sĩ gì? Tu sĩ buồn, đúng không? Này cư sĩ buồn, mà tu sĩ không nở xem thì cũng là tu sĩ buồn, đúng không? Chúng tôi lúc đó chúng tôi thấy là chúng tôi cũng là tu sĩ buồn, phải không? Cái kia là tu sĩ buồn sao giúp chúng sanh buồn nở hoa được, nở sen được, đúng không? Tự nhiên trong người mình cảm nhận thế thôi, thì thôi bỏ hết, dùng hết địa vị bằng cấp cũng không cần thiết. Và ngay cả cái thân mạng này nè, bỏ luôn cái thân mạng này luôn, và đi tìm vòng quanh thế giới để một lòng tha thiết mong được gặp minh sư, làm sao giúp cho mình, làm sao cho cái sen trong bùn này nó được nở. Nhưng mà quý vị biết là chúng tôi đi là hàng ngày chỉ là hàng ngày ăn nải chuối, đêm ngủ bìa rừng thôi, sống bụi như vậy thưa quý vị, để mà làm sao trăn trở thao thức mong gặp được minh sư giúp cho mình nở sen. Và quý vị biết đó, khi mà chúng tôi trải qua nhiều nước, nhiều trung tâm tu học, nhiều nơi lắm, trải nghiệm rất là nhiều quý vị, thực tập tất cả các pháp môn, hành trì rất là miên mật, và cuối cùng thì khi tới Thái Lan vào một cái trung tâm thiền. Ở trung tâm đó họ mở khóa tu 10 ngày, và chúng tôi nghe được ở đó có cái trung tâm tu học rất là tha thiết, và tìm đến để tu học. Và quý vị biết là khi mà mình vào cái trung tâm đó thì mình lại nhận ra một điều rằng là nơi đó không phải là nơi giúp cho sen nở. Tại vì nơi đó cũng là những nơi tu học để làm sao tạm yên thôi, giống như là cho mình thân tâm của mình nó được ổn định thôi, cho nó lắng lụng thôi, chứ không phải là nở sen. Mà quý vị biết là khi mà chúng tôi đi như vậy đó, là trong thời gian mà vòng quanh thế giới như vậy đó quý vị, là chúng tôi là xả bỏ cái thân này, thân này cũng bỏ, tâm này cũng bỏ hết tất cả, chỉ làm sao một cái lòng tha thiết là trăn trở mong cho sen mình được nở. Bởi vì trong lòng mình biết là nếu mình nở sen thì cứu được nhiều chúng sanh, mình sẽ đưa được nhiều chúng sanh nở sen. Bởi vì mình có một cái thao thức, mình có một cái tình thương rất là lớn, mình muốn làm được cái điều đó. Cho nên là quý vị biết rằng là khi mà chúng tôi tới Thái Lan là người của mình mệt lả, không còn sức sống. Chiều đó chỉ tới là được cho một bát sữa thôi. Khi vô phát thì cho một bát sữa uống. Trước khi chúng tôi mà thể nhận cái thế giới giác ngộ là một bát sữa, và cũng cho xuống một cái dòng nước suối ấm. Ở trong cái trung tâm đó nó có một hồ suối nước nóng, và xuống nước ấm, tự nhiên con người mình nó bình phục trở lại. Tại nhiều ngày không có ăn cái gì hết đó, chỉ ăn chuối không, thành người nó lạng hết trơn rồi, mệt quá, cho nên được ăn, được uống một ly sữa và được tắm một cái hồ nước suối. Sau đó thì cái tinh thần của mình nó bắt đầu từ từ nó khỏe trở lại. Đó là một bước vào pháp thiền. Mà quý vị biết pháp thiền nó là dành cho cư sĩ, không có dành cho tu sĩ. Cho nên là chúng tôi cũng xin họ là thôi cho chúng tôi làm cư sĩ chứ, miễn sao là cho tu được rồi, không quan trọng tu sĩ gì hết đó. Thì cuối cùng là họ đồng ý cho vô. Và mình vô đó thì pháp tu đó là phải đóng tiền,
nhưng mà mình không có tiền thì họ cho mình, xin họ cho mình là giống như là phụ nhà bếp hoặc là dọn dẹp chung quanh thiền viện vậy đó, miễn sao cho mình tu là thôi. Thì quý vị biết đây là cái giai đoạn cuối cùng khi chúng tôi đi tới cái đại đoạn rỡ sen. Thì quý vị biết rằng là trong cái thời gian mà những ngày như vậy đó, bắt đầu cái thao thức mà nở sen nó rất là mạnh. Nhưng mà cái bùn ở trong mình lúc đó nó cũng đang bao phủ mình nữa, chứ không phải là mình, mặc dù mình không bị nhiễm bùn ở bên ngoài, nhưng mà mình sanh trong cái cõi này là cõi bùn rồi, cho nên nó vẫn bị bao phủ bởi cái bùn. Thì những ngày đầu tiên mà bước vào tu học á, thì khi mà mình thấy được là cái chỗ chia sẻ của họ không phải là giúp cho mình đỡ sen là mình đã muốn đi rồi, nhưng mà họ không cho, họ nói là phải ở lại đó 10 ngày mới được đi. Thì cuối cùng chúng tôi phải ở lại. Nhưng mà khi mà chúng tôi ở lại như vậy thì chúng tôi phát cái nguyện là quay về đối diện với chính mình, và phát nguyện là nếu như chúng tôi ngồi đây trong cái thiền đường này, nếu sen không nở thì chúng tôi không rời cái chỗ ngồi đó, chết bỏ, không đi nữa. Và lúc đó là khóa tu là ngày thứ 2, và chúng tôi phát nguyện ngồi quay về đối diện với chính mình từng ngày một. Thì quý vị biết khi mà quay về đối diện với chính mình đâu có phải đơn giản đâu. Ở trong này cái bản chất của trong sen nó vẫn có gì? Có bùn. Thành ra bùn ở trong nó sẽ trỗi lên, nó sẽ nói là ví dụ như đừng có ngồi nữa sẽ chết, thấy không? Nó nói nó không cho mình ngồi. Rồi bắt đầu là đừng tu chừng đó cũng hay lắm rồi, đâu có cần gì phải tu nữa. Hoặc là bây giờ cuộc sống của mình cũng thanh thang nhẹ nhàng rồi, đâu có cần phải tu nữa. Nói chung nó có nhiều tiếng nói bùn ở trong người mình nó trỗi lên, nó nói với mình đừng. Nhưng mà lúc tại vì mình biết nó là bùn rồi, cho nên sao? Mặc dù nó đẩy lên như vậy mình vẫn không theo, vẫn phát nguyện ngồi, đối diện và nguyện làm sao mà trở về được chính, như là hoa sen nở, trở về được chính của người thuận của mình là sen á. Thì lúc đó mình nguyện như vậy thì cùng nó vẫn lên, từng ngày nó lên xong rồi tự động nó xuống, nó lên xong nó xuống, và nó đe dọa mình rất là nhiều, nó dụ dỗ mình rất là nhiều trong con người của mình, nó đe dọa, nó dụ dỗ và nó nói đủ thứ, và để cho mình đừng có tu. Tại vì mình đứng lên là sen không bao giờ nở. Họ tìm cách và nói cho mình để được đôi khi có thể vuốt ve cái bản nhãn hơn, là nói rằng là mình bây giờ mình cũng sáng rồi, cũng ngon rồi, cũng tu về cũng đạt rồi, cũng có thể giúp được nhiều người rồi, đâu có cần nở sen làm gì. Đại khái nó nhiều tiếng nói để cho mình đứng lên. Thì quý vị biết là ngày thứ 2, ngày thứ 3, ngày thứ 4, ngày thứ 5, ngày thứ 6, ngày thứ 7 mà nó cứ nói như vậy, mà nó đẩy mình ra như vậy. Mà quý vị biết trung tâm đó quý vị ngồi, sau này chúng tôi đưa tất cả học trò về lại đó, mũi yêu lắm, ngồi ở ngoài trung tâm đó, ở đó đó, tại vì họ trống họ chung quanh không có vách tường, trống ở trong rừng á, cho nên mũi nhiều lắm, nhưng cũng không ảnh hưởng gì luôn. Chúng tôi ngồi mũi cắn cũng không có sao. Rồi thời tiết nóng lạnh cũng không ảnh hưởng gì tới mình luôn. Mình chỉ là sẵn sàng đối diện, giờ nào cũng chết bỏ. Nếu không nở sen thì bây giờ không đi nữa, phải đối diện. Chỉ quý vị biết tới ngày thứ 8, bao nhiêu những cái đống bùn nó bắt đầu nó rã lên, nó bung lên, nó rã. Thì cuối cùng thì tự nhiên sen bắt đầu nó nở từng ngày đó quý vị. Ví dụ khi tới bắt đầu là bùn nó rã ra trước, xong bắt đầu từ sen nó mọc lên, bắt đầu nó lên, mình cảm nhận được luôn, mình cảm nhận cái sự sáng bắt đầu nó có mặt trong người của mình, bắt đầu cái tuệ giác của mình có mặt. Mà mỗi lần nó tuệ giác nó có mặt thì tự nhiên những cái bùn này, những cái mê lầm tự động nó rơi rụng, bắt đầu từng bước tới ngày thứ 8 thì đỡ sen thoát ra khỏi bùn, thanh thang. Cái lúc đó tự nhiên khi mà nó nở một cái ái á, tự nhiên trong người của mình nó giống như là cái tâm thể của mình thanh thang, thanh tịnh, nó thoát hoàn toàn những cái mê chấp hay những cái vướng mắc này, tự động nó rơi rụng, nó rã hết luôn. Giống như bùn nó rã hết trơn, sen nó
và tự nhiên tâm thể của mình nó thanh thang, thanh tịnh, rộng rang, tỏ tường và không còn kẹt vào cái thân này nữa. Mình có cái thân này không có phải là còn vướng bận cái thân này nữa. Và tâm thể của mình nó trở nên đó, tự nhiên mình thấy biết tất cả. Mình thấy biết, lúc đó tự nhiên thấy biết chúng sanh, nhìn rất là rõ. Mỗi chúng sanh nào mình thấy rất là rõ. Và thấy luôn cả mỗi chúng sanh đều có những cái hạt sen. Thấy luôn, cảm nhận mỗi người đều có cái sen. Và thấy luôn là mỗi người đang bị cái vùng nào, vùng gì nó lắm. Thấy rất là rõ luôn. Thì khi mình thấy như vậy thì mình thấy luôn, lúc đó cảm nhận luôn là cái lúc mà khi Đức Phật thành đạo á, Ngài thấy cái gì? Rồi Ngài thú được cái tôi mà người thợ làm nhà mà xưa nay đã quay cuồng mà dựng lập để mà làm cho chúng sanh khổ nhiều đời nhiều kiếp, mà Ngài nói ta đã nhận ra ngươi hỡi người thợ làm nhà đó. Thì lúc đó mình cũng nhận thấy rõ cái người thợ làm nhà nó xây thành cái bùn ấy, thấy rõ cái nó rã luôn. Và cảm nhận được cái thấy một, không phải là cái thấy của chúng sanh nữa, mà cái thấy của của bậc giác ngộ, thấy rất là rõ ràng. Và không phải là thấy bằng con mắt này, lúc này không còn thấy con mắt này nữa. Khi mà xem nữa, mắt này không thấy là thấy bằng con mắt tuệ. Cái con mắt đó nó không hề nhiễm ô, không hề bị chi phối bởi vô minh tham ái sân hận. Cái đó nó rớt rồi, cái vô minh tham ái sân hận đây nó sụp rồi. Và cái tuệ giác nó có mặt. Mà cái đặc biệt nữa là cái tình thương tự nhiên. Cái tình thương mà ngày xưa mà mình từng biết, cái tình thương vô bờ bến, nó hiện lên trong người của mình. Một cái tình thương bao la, nó không có giới hạn quý vị. Mình thấy cái tình thương của chúng sanh nó có giới hạn. Ví dụ như cái tình thương nó phải có điều kiện. Ví dụ như thương tôi thì tôi thương lại, không thương thì tôi không thương. Hoặc cái thấy của mình bình thường là cái thấy nó bằng cái dựng lập, cái thấy bằng cái sự hiểu biết của mình học hỏi. Còn cái thấy này không phải là cái dựng lập nó rớt rồi, những cái lầm mê nó rơi rụng hết rồi. Cái thấy nó là bao la vũ trụ. Và cái tình thương này nó không còn là cái tình thương nhân nhã nữa, không phải là cái tình thương để mà thương có điều kiện. Cái tình thương là vô điều kiện. Và lúc đó chỉ có hai cái hình ảnh trí tuệ và từ bi. Thì cái hình ảnh của, ngay cái khi đó là cái hình ảnh của Đức Phật Thích Ca, mà gọi là cái tuệ giác Thích Ca, cái từ bi của Quan Âm, nó hòa nhập vào mình luôn. Hai, nói chung là ba là một, nó hòa vào trong đó luôn. Và nó thanh thang bao la vũ trụ như thế. Và từ đó tự nhiên một cái mùi, nó gọi là cái đại bi tâm. Cái đại bi tâm nó xuất hiện. Cái đại bi tâm nó sẵn sàng bước vào đời cứu tất cả chúng sanh, để làm sao cho sen nở. Thì đó là, và từ đó quý vị không, từ đó là sự sống của chúng tôi là có, lúc đó là có sư cô Phổ Nguyện người Mỹ này đi cùng. Cô chứng kiến luôn từ những cái thời khắc mà chúng tôi trăn trở tìm chưa ra, rồi thao thức á, rồi cái giờ phút ngồi xuống để phát nguyện cô cũng cảm nhận, rồi cái giờ phút khi nở sen cô cũng biết, nhưng mà cô không biết nó là cái gì đó. Rồi từ đó cô xin đi theo. Thì quý vị biết từ cái ngày mà sen nở đó, là sự sống của chúng tôi là như vậy luôn. Sáng trưa chiều tối chỉ là gì? Cái thấy, cái nghe. Thấy là thấy chúng sanh đau khổ, thấy được chúng sanh có khả năng giác ngộ, nghe là nghe được tiếng kêu của chúng sanh đang cầu mình cứu cho chúng sanh được nở ra. Lúc nào cũng cái thấy cái nghe đó thôi. Và bắt đầu cái mùi bước vào đời, để tự nhiên trong cái trí tuệ và từ bi đó, mình có một cái khả năng nó gọi là cái diệu dụng. Tự nhiên sẽ biết dùng tất cả các phương tiện để mà khai mở, đánh thức cái hạt sen ở trong mỗi người được nở sen. Thì đó là 18 năm từ cái ngày mà chúng tôi được nở sen là năm 2001, và năm đây là năm 2019. Thì quý vị biết là 18 năm. Thì nghe như vậy quý vị cảm nhận được không? Hiểu được không? Thật sự
Đó là nhiều khi mình biết mỗi người đi đến cuộc đời này đó, họ có một cái trăn trở, họ có một cái thao thức. Mà quý vị biết tại sao mà phải tốn mười mấy năm mới đánh thức được? Bây giờ có là phần thứ hai này. Tại sao phải tốn 18 năm mới đánh thức được cái sen ở trong bùn của quý vị nữa? Quý vị biết vì sao không? Vì sao? Cái vì vậy thì chỉ cần là 1 năm thôi, phải không? Hay là cần 1 tháng thôi, hoặc cần 2 năm thôi? Tại sao phải làm gì mà tới 18 năm mới có người được nở sen? Ok, Elia. I believe the past all of us as a humanity we were not ready. We needed a sign that when we are ready, I believe as a humanity we were not ready that time. And I believe you needed a heaven sign to announce. In 2017, I believe you announced that you are a awakened teacher. And that time, human consciousness, limited consciousness, couldn't imagine that the human, the normal person can reach to that level. That's why I believe it wasn't the right time. And I believe now we're very fast entering to that time, and there is no choice. We have only 2 choices, yes or no. We're in or out. And everyone who is ready, I believe you're heartfully willing to take to your world. Thank you for your time. Cô thầy dịch chút xíu về cô Elia. Cô nói rằng là thật sự là sở dĩ nguyên nhân mà lấy rất là nhiều thời gian như vậy là bởi vì chúng sanh ở trong cái cõi này nó có ready, chưa có ready, là tại vì mình sống trong cái cõi mê, mình tin vào, nhất là ở cõi này là gì? Chúng ta thấy được là heaven vậy. Chúng ta sống ở trong đó, chúng ta hưởng trong đó, chúng ta enjoy trong đó, và chúng ta nghĩ đó là tất cả, thấy không? Thành ra để mà nói có được đó là bùn, không tin. Làm sao nói chúng ta là bùn, sao tin được, thấy không? Rồi bây giờ nói là có sen là cái gì? Đối với những người ở trong cái cõi này, cái chuyện sen là cái gì? Đó là một điều không có tưởng tượng được, thấy không? Đó là cái điều cô cảm nhận. Thêm một cái nữa là nếu mà ngày đó mà cái điều mà nói là ngày hôm nay mà đã chữ giác ngộ là ngày hôm nay bắt đầu mới nói nè, 18 năm trước không có nói. Quý vị biết sao? Nói đâu ai hiểu đâu. Mà họ tưởng mình gì? Nói ra họ tưởng gì? Khùng nữa, phải không? Họ nghĩ cái người này chắc khùng, sao nói dụ như vậy? Cho nên không có hiểu, cho nên không cần phải nói từng bước khai thị điểm hóa cho từng từ nhận ra đâu là bùn, đâu là sen, phải không? Rồi cho tới gần đây, khi nhân duyên nó đủ chín rồi, coi như là có người bắt đầu hiểu, có người tin, có người phát tâm được, có người nhận ra được, thì bắt đầu mới announce, mới tuyên bố cho mọi người biết rằng là có nghĩa là đã làm cho người nở sen rồi thì mới nói mình là ai, chứ còn bây giờ sen chưa nở làm sao mà nói làm sao mà tin, thấy không? Thì tới ngày hôm nay là đã có người nở sen, đã đưa người từ bùn mà nở sen, thì bây giờ nó có bằng chứng rồi. Mà cái người nở lại là cái người, không phải là cái người Việt Nam mà là người Ấn Độ, phải không? Rồi cái người mà đi theo đầu tiên không phải là người Việt Nam mà là người Công giáo, mà là người Mỹ, không cùng tôn giáo. Cái đó rất là hay quý vị. Cái đó để kiểm chứng, cái kiểm chứng này rất là hay. Cái kiểm chứng này nó rất là trung thực và rất là trong sáng. Quý vị đồng ý không? Thí dụ mình nói tại người Việt Nam cho nên người Việt Nam biết đâu họ nói với nhau, thấy không? Nhiều khi mình nói tại người Việt Nam cho nên là người Việt Nam họ gì? Họ tin một cách mù quáng, rồi họ cứ đồn lên như vậy.
Đúng không quý vị? Thường thì mình nghĩ còn này nó có liên quan gì đâu. Không cùng ngôn ngữ, không cùng văn hóa, không cùng tôn giáo, không cùng chủng tộc, chẳng có cùng cái gì hết. Tại sao họ như thế? Thấy không? Mà những người này họ phải có trí tuệ chứ. Họ đâu phải là nhắm mắt mà tin theo. Quý vị đồng ý không? Không thể nhắm mắt tin theo. Họ phải được trải nghiệm, họ phải được mình hướng dẫn, họ phải được xúc chạm được, thì họ mới tin và họ mới theo. Bởi vì họ là một người rất là thành công trong xã hội, mà họ cuối cùng mình giúp cho họ nhận ra là tất cả sự sống của quý vị là bùn, mà họ đồng ý đó là bùn, và họ tin rằng là mình độ cho họ tới một lúc cho họ thấy rằng trong họ có sen, và họ tin rằng là bây giờ là có sen, rồi họ lại tha thiết mong được nở sen, rồi họ mới xin được đi xuất gia. Đi xuất gia là vì muốn được nở sen, và cuối cùng được nở sen. Thì như vậy quý vị thấy cả một cái tiến trình như vậy, nó tỏ tường không? Nó rõ ràng không? Nó có liên quan gì tới mê tín dị đoan không? Nó có liên quan gì tới cái chỗ mà tà đạo không? Nó có liên quan gì tới cái chỗ mà mình chỉ là xây sồ không? Chỉ nói thôi. Đây là có sự trải nghiệm và một cái bằng chứng rất là cụ thể. Chị cô Elia, cô cảm nhận, cô là một cái người trong những học trò mà cảm nhận cái điều rất là rõ. Cô đã thấy được, cô cảm nhận được rằng là bây giờ đó là right time, tới cái lúc mà cái nhân duyên nó đủ chín mùi, có người được nở sen. Mà quý vị biết nếu một người được nở sen thì sao? Nhiều người sẽ được nở sen. Và cái tâm nguyện của chúng tôi nó không phải chỉ một người nở sen, mà muốn cả thế gian này được nở hoa sen. Mà chúng tôi, quý vị biết chúng tôi đâu có phải ở đây đâu, chúng tôi đi nhiều nơi lắm, đi rất là nhiều nơi, đến rất là nhiều nhà, gặp rất là nhiều người giúp. Bởi vì mình biết rằng là trong 1 triệu người sẽ có một người trăn trở, quý vị, một người trăn trở thao thức muốn nở sen. Chứ giờ mình ngồi một người mà một người đâu trăn trở, thì trong 1 triệu người hoặc trong 10 triệu người sẽ có một người, thì chúng tôi sẽ sẵn sàng gặp hết gì 10 triệu người, để hy vọng trong 10 triệu người đó sẽ gặp một người. Tại vì một người mà nở sen thì 10 triệu người sẽ nở sen. Và cái điều mà chúng tôi muốn chia sẻ cho quý vị hôm nay, để thấy rằng là cái chuyện nở sen là một sự thật, và trong quý vị có sen cũng là một sự thật. Và một ngày nào đó quý vị sẽ được nở sen, đó cũng là một sự thật. Tại vì nếu đó không phải là sự thật thì Đức Phật Thích Ca Mâu Ni khi mà Ngài thành đạo, Ngài sẽ không nói rằng ta là Phật đã thành, mà chúng sanh là Phật sẽ thành. Ủa, mình đi theo Phật mà mình không tin điều đó sao? Thấy không? Mà nếu mình không tin có nghĩa là mình không tin lời nói của Phật. Ngài đã tuyên bố rồi, Ngài đã tuyên bố là Ngài là Phật đã thành, và chúng sanh là Phật sẽ thành. Và trong thời Phật còn tại thế, Ngài đã giúp cho biết bao nhiêu người nở hoa sen, đúng không? Ngài giúp rất là nhiều người. Nhưng mà thời nay cái chúng ta nghe cái chuyện nở hoa sen, chúng ta không dám tin, phải không? Và chúng ta đồng ý chúng ta sống trong bùn, phải không? Đó là cái điều mà chúng ta thấy rằng là mình phải suy nghĩ lại. Mà tại sao nó lạ, cái là tại sao cái người tin á, cái người đố quý vị tại sao người nước ngoài là dễ tin hơn người Việt Nam? Cái này cũng hay nữa nha. Đó, tại sao nước ngoài họ lại tin mà Việt Nam họ không tin? Tại sao? Okay, Elia. I'm sure I want to keep answering all your questions. I'm sure as people wants to answer too, I'm sure they have something to say from the bottom of their heart. But this question is very easy to answer for me. Because I came from the country, I'm from Kazakhstan.
And that time when I was born, it was Soviet Union. And like you, I always believed something very, very big about me beyond. And then no one, the country doesn't allow us to believe in anything. They literally could punish us for believing anything. They didn't tell. They said religion separates people. We need to unite. Sounds very good, but we didn't know towards what we need to unite. And that yearning, that desire in my heart took me to Moscow. I studied in Moscow, hoping I will find something in Moscow. I searched a lot, but what I was going to say, I didn't have any background of religion. And what for me, I don't have let's say, I have less mind about that part. But I truly searched in my mind, truly searched, where is the truth? Who am I? I looked for my true self. When I saw you last year in March, I knew my heart was about to jump out of my body. I'm absolutely ready right now to follow you. Whatever you say, I'm gonna follow. I want to be your true student. I trust you. I know you are the one, awakened teacher. Thank you. Thì thầy cũng tóm tắt cổ chút xíu. Như cổ là quý vị biết là cổ cũng đến từ cái nước của cổ, tôn giáo của cổ. Nhưng mà từ tuổi nhỏ cổ nó có cái trăn trở là ngoài cái kiếp người nó có một cái gì beyond cái đó, nó có một cái gì bao la rộng lớn đó. Cổ biết cái đó. Khi mà cổ sống trong một cái đất nước mà tôn giáo, người ta chỉ nghĩ rằng là phải theo cái tôn giáo như vậy và theo những cái điều lệ trong tôn giáo đưa ra. Cho nên cô phải theo. Nhưng mà trong lòng cô lúc nào cũng trăn trở than rất là muốn tìm. Rồi quý vị biết là cô đi tìm rất là nhiều nơi và cô trải nghiệm rất là nhiều, cho nên trong người của cô nó có trăn trở được. Thì ngày mà khi cô đến gặp chúng tôi là tự nhiên quay cổ muốn ra thao thức rồi. Cho nên khi cô gặp là cô gì? Cô cảm nhận được liền, cô biết liền. Và cô nói này, cô share, nhưng trong lòng của cô muốn, cái trái tim của cô, cái lòng của cô muốn đi ra khỏi cái gì của cô để cô hướng về. Và cô rất là cảm, cô rất là tin và cô trust 100% là đây là bậc thầy giác ngộ. Và cô đi theo cho tới ngày hôm nay. Thì đó là cái tâm trạng của cô. Thank you so much. Đó là cô muốn chia sẻ là tại vì cái người có trăn trở thì họ sẽ nhận ra. Ok, Bindi, would you like to say something? Ok, Bindi, đây là cái người, đây là cô, chú này là người Taiwan, Đài Loan ha. Where come from? Where you come from? I came from southern China. Southern China. Can you share a little bit about when you saw Zen Master and how you follow us? I was born in China, and it's a communist country too. And I never had any religion. When I came to US, we went to the Christian Bible study, and I didn't get it. So I never had any religion before. And somehow I found out that all the smart people, all the success people are doing meditation. So I said, okay, this sounds might be useful to me. So I started to meditation for a few months. Then I realized I'm not going anywhere. So I said, okay, maybe I should find a teacher. So I found here. And the first time I saw the master, I don't know how to say that. I don't feel energy like earlier, but I feel like the master is not talking to me through the brain, without thinking, just express yourself so clearly. And I watched a lot of your present videos online. The wisdom and the compassion you answer those questions really impressed me. That I feel, wow, she has this great love of everyone. And many times I see you answer questions until the last one
question got answered. And it was so patient and so much wisdom. Especially last time when we were in the Dhamma talk about the microwave microphone, we had some realization that, wow, this phone is gifting us something small. That's why the master never asked us to read those Bodhisattva books, because we could easily get stuck there. So to me, the master is the present Buddha. Thank you. Thank you. Bingley đã chia sẻ cho quý vị cùng tâm thì cũng vậy. Khi cũng là cái người đến đây trước đó cũng vậy, cũng tìm những cái vị thầy nổi tiếng hoặc là những cái tìm những cái trung tâm thiền để tu học, nhưng mà rồi cuối cùng sự tu học nó cũng không có đi thành công, cho nên Bingley có cơ hội đến đây. Nhưng mà cái Bingley cảm nhận là xưa giờ Bingley hay đọc sách, hay là mình đọc sách mình hiểu về Phật pháp, nhưng mà không phải là tới đây, khi mà tới đây thì gặp được Master giúp là chỉ thẳng luôn, không có dùng cái suy nghĩ, không có dùng cái sách để nói, mà ngay chỗ đó với cái trí tuệ thấy được tâm của Bingley, khai mở tuệ giác cho Bingley và cho mình thấy được là trong mình có khả năng giác ngộ và nó rơi rụng cái nền. Thì cái điều đó nó làm cho Bingley cảm thấy rất là rất là ấn tượng. Rồi từng ngày theo tu học như vậy đó thì mới thấy được cái tình thương của Zen Master có mặt cho tất cả mọi người. Bao nhiêu câu hỏi, bao nhiêu cái thắc mắc đều được khai mở, và khai mở tới đâu là thông tới đó, ngày đêm không có giới hạn. Thì đó là những cái mà cuối cùng thì bây giờ Bingley thấy rằng là đây là cái vị thầy mà Bingley rất là niềm tin và nghĩ như đây là một cái vị giác ngộ trong đời này. Thì đó là cái cảm nhận của quý vị. Thì quý vị nãy giờ quý vị nghe là đa số là toàn gì? Toàn gì? Nước ngoài không à? Là tại sao bây giờ mình trở lại? Quý vị nhìn họ là người có gì? Có gì? Nãy giờ mình nghe họ kể họ là có người gì? Có trăn trở. Đây, nó đơn giản lắm. Họ là người có trăn trở, họ là người có thao thức đi tìm một cái gì mà ngoài cái kiếp sống này có cái gì ý nghĩa hơn hay không? Thấy không? Họ đã sống trong cái cuộc đời này, họ có tất cả rồi. Họ là người có đủ tiền, tình, danh lợi, có đủ địa vị, nhưng mà họ thấy rằng nó không mang lại được thật sự là hạnh phúc. Họ muốn tìm cái gì hơn cái đang có. Còn chúng ta là người Việt Nam, mình đang nói dĩ nhiên không phải là tất cả, nhưng mà chúng ta bận gì? Cuộc sống chúng ta bận cái gì? Cơm áo gạo tiền, không còn thời giờ để mà nghĩ tới chuyện thao thức mà trăn trở. Thấy không? Chúng ta ngày đêm cơm áo gạo tiền, rồi cuộc sống nó quá là bon chen, quá là vất vả. Ngoài cái vấn đề lo cho chúng ta rồi còn phải lo cho người thân bên Việt Nam nữa. Nói chung nó quá nhiều thứ đi, thì làm gì mà có thể suy nghĩ rằng là giác ngộ là gì? Tại sao ta cần phải giác ngộ? Quý vị hiểu không? Làm gì mà có cái chuyện đó? Rồi chúng ta đến với Phật giáo á, thì bây giờ nó khổ quá, thành đến bằng cái gì? Bằng một cái niềm tin là cầu Phật ơi cứu con, cho con sao? Cho con là có gì? Buôn may bán đất, có nhà, có xe, rồi có sức khỏe. Mình đến với Phật là mình nghĩ cái đó không à? Mình đâu có nghĩ cái gì hơn đó. Thật ra quý vị thấy không? Nó rất là gì? Nó rất là trượt, trong người mình nó trượt rất là nhiều. Gọi là cái trượt ở trong người mình, là cái bùn ở trong người mình rất là nhiều. Và mình đang bôn ba để vật lộn trong cái bùn mà. Phải không? Mình đang bôn ba, mình vật lộn trong cái bùn. Mình đang kiếm sống, mình đang kiếm tiền, mình đang kiếm tình, mình đang kiếm danh, mình đang kiếm lợi. Và mình đến với đạo Phật, ngay cả người Phật tử của chúng ta, người Việt Nam á, đến với đạo Phật cũng không phải biết Phật là ai nữa. Nhiều khi chúng ta nhìn Phật như một vị thần linh và ban cho chúng ta những cái phước, và chúng ta chỉ biết đi theo Phật để làm phước thôi.
và cầu xin kiếp sau mình được tốt hơn, thấy không? Đó là cái tâm trạng của mình. Cho nên bây giờ nói giác ngộ giải thoát đối với người Việt Nam mình là rất là khó hiểu, rất là khó tin, mà rất là mơ hồ. Nhưng mà người nước ngoài là họ là người gì? Họ sống trong nhung lụa rồi, họ sống trong tiền tình danh lợi, họ có đủ hết, và họ đã đạt được cái đỉnh cao của nó rồi. Cho nên lúc này họ bắt đầu thắc mắc là ý nghĩa thật sự của cuộc đời, thì tự nhiên họ có cái hướng đi tìm một cái gì hơn cái họ đang sống. Thì từ chỗ đó họ mới gặp được chỗ này. Thấy không? Quý vị thấy không? Đây là những người rất là thành công trong xã hội, nhưng có trăn trở, có thao thức. Và đối với họ, tiền tình danh lợi nó không mang cho họ được hạnh phúc thật sự rồi. Cho nên họ mới tìm cái gì hơn cái họ đang có. Quý vị hiểu không? Thành ra đó là tại sao người Việt Nam mặc dù nói là đạo Phật nhưng rất là mơ hồ, phải quý vị, rất là mơ hồ. Thành ra chúng ta thấy không? Tại sao ở đây của chúng ta thì lại người nước ngoài nhiều hơn, rồi những cái tôn giáo khác nó nhiều hơn lại đến, mà trong khi Việt Nam mình là Phật giáo không tiếp nhận được. Mà nhiều khi mình nghe như vậy thì người Việt Nam mình nghĩ là nói gì vậy? Thấy không? Thì ngày hôm nay chúng tôi chia sẻ cái điều này để quý vị, để nói rằng là mình phải ý thức được rằng, mình phải ý thức nha quý vị, mình phải ý thức được rằng là trong mình có gì? Có sen, nhớ nha. Trong mình có sen, bây giờ mình phải nhớ là trong mình có sen, tức là trong mình có tiềm năng giác ngộ. Mình phải ý thức, từ hôm nay mình phải ý thức cái điều đó. Và mình phải phát nguyện là phải làm sao cho sen nở. Tại vì nếu mà sen mà không nở thì người giàu cũng gì? Cũng khóc. Thấy không? Quý vị thấy không? Bây giờ mình có tiền, tình, danh lợi, mình có địa vị, tất cả đi nữa thì mình cũng đau khổ, bởi vì mình cũng thoát ra kiếp bùn. Cho nên bây giờ chúng tôi hôm nay đầu năm chúng tôi chia sẻ cái điều này với một cái tâm huyết là mong quý vị, đúng, cuộc sống mình cũng phải cần có cơm áo gạo tiền, cần chứ, phải không? Gia đình vợ chồng con cái, cha mẹ anh em mình phải lo chứ được. Nhưng mà mình phải nhớ rằng là cái đó là tạm thôi nha quý vị, cái đó là tạm thôi. Mình phải có để sống trong cuộc đời. Thời giờ mình có được, mình phải nghĩ tới cái chuyện là mình phải trăn trở là mình phải làm sao đánh thức được cái hạt sen trong tâm mình cho được nảy mầm nha. Tại vì chỉ có sen nảy mầm thì mình mới có được cái trí tuệ vô biên, mình mới có được cái tình thương vô lượng. Nếu mà mình không, sen mình không nảy mầm mình không có thương được ai đâu quý vị. Sen không nảy mầm, con người mình ích kỷ lắm, mình chỉ thương mình thôi, mình không thương ai đâu. Sen không nảy mầm mình không có thấy cái thấy mà siêu việt đâu. Cái thấy của mình nó sẽ giới hạn bởi những cái thành kiến và cái định kiến của mình. Nếu mà sen không nảy mầm cuộc sống của mình chỉ là gì? Đầy những định kiến, thành kiến và đầy những sự ích kỷ. Quý vị có hiểu không? Cho dù mình có giàu, mình có địa vị, mình có tiền tình với danh thì không thoát khỏi cái định kiến và thành kiến, không thoát khỏi cái sự hẹp hòi ích kỷ. Mà người sống như vậy là sống ở đâu? Sống trong một tù. Trong tâm mình đầy những cái hận thù, những cái ích kỷ, những cái hẹp hòi, những cái thành kiến, định kiến. Cái tâm đó là cái tâm của bùn, không phải là cái tâm của sen. Cái tâm của sen là cái tâm phải thoát ra khỏi những cái thành kiến, định kiến. Cái tâm của sen là thoát ra khỏi những cái sự ích kỷ. Và cuối cùng chỉ còn lại trí tuệ và tình thương. Tâm đó mới là tâm sen. Còn nếu tâm sen không nở hoa thì cuộc sống của chúng ta là tâm bùn. Quý vị thấy không? Thành ra ngày hôm nay quý vị đi, quý vị sẽ thấy hình ảnh này mà chúng tôi thờ. Cái biểu tượng này quý vị biết là cái gì không? Tấm sen. Đây là hoa sen nở ở đây. Biểu tượng của hoa sen, biểu tượng của giác
giác ngộ, biểu tượng của từ bi, biểu tượng của trí tuệ. Đó, mình vẽ một biểu tượng. Tại vì thật ra giác ngộ, trí tuệ, từ bi không có tướng, phải không quý vị? Nó đâu có hình tướng đâu. Nhưng mà mình mượn đỡ một cái tướng để mà mình nói lên cái trí tuệ, cái từ bi nó bao la, nó rộng lớn, nó vô cùng vô tận. Mình muốn biểu hiện như vậy. Và nguyên nhân quý vị biết tại sao chúng tôi không thờ tượng Phật không? Quý vị nhớ chưa? Không thờ tượng là tại vì hàng ngày chúng ta đến đây, chúng ta đã, nhất là người Việt Nam của mình, nhìn Phật là gì? Giống như một ông thần rồi. Cho nên tới là làm một cái sớ thiệt là dài, xinh quá trời xinh, cúng một nải chuối thôi mà làm một cái list thiệt là dài, thấy không? Thì bây giờ là sao? Mình tự nhiên mình tới đây mình đâu có thấy tượng đâu, mình đâu có xinh được đâu, mình đâu có biết sớ được đâu. Cái mình phải gì? Mình phải giật mình hỏi của cái này là cái gì? Nhờ vậy mình mới đặt câu hỏi, thấy quý vị? Chứ nếu mà bảo đặt ở đây là để tượng Phật là đông lắm, mà vô là gì? Là một cái list rất là dài. Trên bàn này là nhiều chuối lắm, nhiều chuối, nhiều trái cây, nhiều bánh lắm. Và đây ở trên này là bao nhiêu cái sớ trên này. Rồi cuối cùng không biết cho nó là thần đó. Giờ tôi cúng rồi đó, ban cho tôi đi, thấy không? Mà nếu mà không ban á thì chùa này không gì, Phật này không gì, không linh, đi chùa khác, thấy chưa? Thấy tội không? Quý vị nhìn bậc giác ngộ mà quý vị nhìn giống như là gì? Một cái gì? Hả? Giống như gì? Quý vị nghĩ một bậc giác ngộ, ta bỏ cung vàng điện ngọc, vợ đẹp con thơ, ta đi tìm một cái chân lý sáng ngời đầy trí tuệ và từ bi, giải thoát tất cả mọi khổ đau ràng buộc. Tự nhiên bây giờ mình tới mình nhìn bậc giác ngộ giống như một cái người, tôi cúng cho nãy chuối, cho tôi lại cái này, cho tôi cái kia, cho tôi cái nọ. Quý vị nghĩ sao? Nhìn thấy giống gì? Thấy không? Cho nên ngày hôm nay chúng tôi sẽ làm sống dậy cái tinh thần giác ngộ của đạo Phật. Phải không? Mình phải làm sống dậy, phải cho thế giới này, cho cái thế giới này, thế gian này biết được Phật là gì. Bậc giác ngộ là như thế nào, và tại sao chúng ta cần phải giác ngộ, phải làm sáng như vậy. Và cái sáng đầu tiên á mà chúng tôi muốn thắp sáng là thắp sáng cho những người này nè, những người nước ngoài này nè. Họ là gì? Khi mà họ nở sen rồi thì họ là gì? Họ là tiếng nói đi khắp nắm, phải không? Năm châu bốn biển. Họ là những người sẽ bằng cái sự sống, sự thấy, sự trải nghiệm, sự thay đổi của cuộc đời của họ, họ sẽ đi các nơi trên thế giới để mà mang cái thông điệp giác ngộ này đến cho thế gian này. Mà nếu mà họ làm được cái điều đó thì chúng ta mới thấy là chúng ta mới làm sống dậy được cái tinh thần giác ngộ của ai? Của Đức Phật Thích Ca, đúng không quý vị? Đó, thì đây là cái điều mà chúng tôi muốn chia sẻ với quý vị ngày hôm nay. Khi mà xiển dương được cái tinh thần giác ngộ, đó là chúng tôi đền ơn được chư Phật, đền ơn được chư Tổ, những người đã dày công trăn trở thao thức đi tìm cái ánh sáng giác ngộ để soi sáng cho thế gian này. Và việc của chúng ta là người học trò, người đệ tử, chúng ta phải có trách nhiệm thắp sáng đèn giác ngộ trong tâm của mình và thắp sáng cái ngọn đèn giác ngộ trên thế gian này. Đó là chuyện tự nhiên, đó là chuyện phải làm, chứ không phải đó là cái chuyện gì tưởng tượng. Chuyện đó là chuyện chúng ta phải đứng lên, chúng ta phải tu, chúng ta phải làm sao cho sen của mình được nở, và chúng ta mang trải cái tình thương này đến cho cái cuộc đời này. Đó là cái ý nghĩa mà chúng tôi muốn chia sẻ cho quý vị ngày hôm nay. Nam mô Phật.
all the nuns, and I really realized that the peace and the whole experience has been really changing me in a way that I'm kind of finding a way to look more inside of me. So I want to continue and get ready and get prepared someday when that day comes to be awakened. Chú có cảm nhận là nguyên nhân mà xin được quy y theo thầy là tại vì những cái ngày mà chú về đây để tu học đó, chú cảm nhận được cái năng lượng bình an, cái năng lượng thanh tịnh ở đây của từ quý sư cô ở đây khi mà chú được tu học gần với sư cô, và nhờ cái năng lượng đó làm cho chú có cơ hội nhìn lại chính mình, giúp cho chú quay về thấy lại chính mình, thấy lại Hùng ở trong mình á, và xả Hùng, rồi từ đó bây giờ phát ra quy y một ngày nào đó mong được nở hoa sen rất là rõ ràng, quý vị thấy không? You want to go back to the clear water? Go back to clear water. Muốn về thì quy y để về clear water ha. Rồi muốn đi cái tên của thầy sẽ nhắc con đi trọn con đường giác ngộ. Cái tâm nguyện là muốn đi theo thầy tận vô cương vị thế giới nhất này. Đây quý vị, đây là có một chú này nè. Chú này là một cái người là có lúc trước là có vợ đi tu học với thầy đó, gọi là Tuệ Anh đó, nhưng mà chú rất là nhiều câu hỏi, rất là nhiều nghi ngờ, rất là nhiều thắc mắc, và khi mà chú đi theo thấy vợ đi tu học á, là chú đi theo để mục tiêu là chú tìm cách để chú kéo vợ đi về, chứ không phải là đi vô, nhưng mà tự nhiên sau giờ cái đi hồi và đi tìm hiểu năm luôn nha. Ngày nào ở đây có chương trình gì, sinh hoạt gì là bắt đầu là cũng được đi vô để coi thử vợ mình biết đi cái gì này, rồi tìm cái gì sai là có cớ để kéo vợ ra, nhưng mà sao không biết sao giờ đến đây. Bây giờ nếu có 1 phút thôi để mà nói thì xin nói cho đại chúng nghe tại sao theo thầy quy y. Thưa thầy và thưa đại chúng, tôi là kỹ sư nên tôi chỉ có tin logic thôi, tôi không có tin tôi tin khoa học kỹ thuật, tôi không có tin đạo pháp đâu. Thì tụi anh có đến đây thì cũng có nghe nói về giác ngộ, thì tôi cũng theo 1 năm, cũng nghe giác ngộ cũng mơ hồ, cũng không có hiểu nó gì mấy. Thì càng ngày càng đi thì mình hiểu được một chút, chứ không phải là một ngày là tôi thì tính tôi là học 1 bữa 2 bữa là có bằng chứng là tên liền. Còn bây giờ về giác ngộ thì nó phải cần thời gian, mình phải bỏ một thời gian để mình từ từ mình hiểu. Thì đến 1 năm sau, có nghĩa là tới ngày Tết, thì thầy có 3 ngày nói về Kinh Bát Nhã. Thì tôi đến nghe 3 ngày liên tục. Thì trong 3 ngày thì có mình cũng cảm thấy là cái nhân sen của mình nó có trong mình. Rồi cái câu hỏi của mình là mình có muốn trổ ra không? Mình cũng nghe rồi, cũng thấy rồi. Mình muốn biện minh, biện chứng gì thì cũng đã có hết rồi. Cái vấn đề là mình chứ không phải là người. Mình biết là mình có cần tỏa một đóa sen không? Mình có muốn giác ngộ hay không? Thì cuối cùng là mình thấy là mình cần có, tại vì mình là sen mà, như thầy nói mình là sen, thì mình hãy sống là sen, chứ đừng phải sống trong bùn nữa, vậy thôi. Cảm ơn quý vị. Đây là một cái minh chứng ha quý vị, là một cái gì rất là thật đó quý vị. Phải cái gì cũng vậy, muốn cái gì phải trải nghiệm. Mà cái chú này đặc biệt là chú chịu cho mình sao 1 năm luôn đó quý vị, 1 năm trời để trải nghiệm. Mà giai đoạn đầu là gì? Không có tin, chống đẩy, rồi không chịu. Nói chung trong đầu nó có nhiều điều, tại vì chú nói là chú là kỹ sư mà, thành ra phải là gì 1122. Nhưng mà cái chỗ giác ngộ này nó không phải là 1122 mà nó là một sự trải nghiệm. Nó là một sự trải nghiệm chứ không phải là 1, 2, 3, 4. Nhưng mà cái điều của chú này là chú chịu đi trải nghiệm.
thấy không? Rồi đi trải nghiệm để chứng kiến được tất cả mọi người rõ rồi. Bây giờ chú nói bây giờ nó rõ rồi, thầy là ai, thầy giúp cho mọi người cái gì, nó rõ trước mặt chú rồi. Không còn cái vấn đề là ở nơi thầy nữa, và không còn là vấn đề là ở nơi đại chúng nữa, mà bây giờ cái vấn đề là chú nói là vấn đề là ở của chú. Bây giờ xem đã thấy rồi nè, bùn cũng đã thấy rồi nè, thì bây giờ việc của chú bây giờ là có muốn nở xem hay không? Đây là cái câu hỏi rất là hay, quý vị thấy chưa? Và cuối cùng finally quyết định muốn nở hoa sen. Chân nguyên tiếng ai thân quen từ thuở hồng hoang. Chân nguyên bóng dáng song sinh từ cõi địa. Without her guidance, where would we be? Only your wisdom and your compassion can awaken us from illusion and end the system of ego. Helps us open our wisdom eyes to see tâm sáng người thấu suốt cuộc sao khổ đau kiếp người trôi lăn mãi trong vòng tử sanh. Vì tình thương thầy bước vào đời đưa em về, đưa chúng sanh về thế giới chân như. Vì